Rồi, thì hôm nay chúng ta sẽ làm cái nắp ha, cái nắp ren cho cái bình này. Giờ sẽ tận dụng cái bình này để làm cái bình đựng xà bông để rửa cho cái tấm bay ha. Đó. Thì giờ chúng ta sẽ không xài cái nắp này của nó ha, mình sẽ làm cái nắp khác. Đó. Giờ thì mình sẽ thiết kế trong cái Fusion 360 cách làm cái nắp này. Thì để làm được cái nắp dặn vô này thì chúng ta phải có một cái thước đo ren ha. Đó. Rồi đây, cái này là mình cũng làm cái hộp cho cái dụng cụ, cái tool đó. Đây là thước đo ren nè. Đó, đây là cái dụng cụ ha, mình làm đó, cũng rất là kín. Đây là thước đo ren ha. Rồi mình sẽ kiểm tra coi cái bước ren của cái ren đó là bao nhiêu đó, rồi mình sẽ nốt lại ha. Ok. Rồi đây là cái thước đo ren ha. Trên cái bình thước thì nó sẽ có những con số. Ví dụ đây là có con số là 2.5 là như là cái ren, bước ren là 2.5 ly ha. Thì giờ mình phải kiểm tra coi cái bước ren này của cái bình này là bao nhiêu. Đó. Rồi mình sẽ đo vô, mình coi cái nào nó ăn khớp. Rồi cái này nó khớp nè. Đó, 2.5 này khớp nè. Rồi ví dụ cái này thử coi, mình đo thử ha. Mình thấy nó không được khớp ha, nó không có khít bằng cái 2.5. Đó, con 2.5 này nó rất là khít nè. Đó, rất là khít ha. Đó. Cái này nó hơi to. Rồi ok, như vậy là mình đã xác định được cái bước ren là 2.5. Rồi bước ren là 2.5 ha. Mình ghi tạm xuống dưới đây ha, 2.5. Rồi tiếp theo là mình cần kiểm tra cái đường kính bằng thước kẹp ha. Rồi đây vậy không. Mình sẽ kiểm tra cái miệng này ha, cái miệng bự nhất. Cái miệng bự nhất là bao gồm cái ren ha, bao gồm cái ren của nó. Đó. Là bự nhất là bao nhiêu ha. Rồi cái chỗ bự nhất ha là bao gồm cái ren luôn của nó. Rồi tương đối ha. Rồi ở đây mình thấy là 27.6.58 ha. Mình cho nó là 27.6 đi. Đó là cái bước ren bự nhất. Cái bự nhất là 27.6. Rồi mình cứ ghi tạm lại ha, 27.6. Rồi tiếp theo mình sẽ đo cái bình nhỏ nhất ha, cái đường kính nhỏ nhất của cái bình này. Đó. Rồi mình có 24.75, mình cho là 24.8 ha, 24.8. Rồi giờ coi như là mình có cái đường kính của cái miệng trong này nè, và cái đường kính bao gồm cái ren. Rồi tiếp theo mình sẽ coi cái bề dày của cái nắp là bao nhiêu ha. Đó thì mình sẽ lấy cho nó bằng luôn cái vòng tròn của cái nắp cũ ha. Đó ví dụ đây, rồi cho vô đây đi. Rồi 30.52 ha. Rồi mình cho 30 đi, 30. Rồi cái nắp là dày 30 ha. Rồi ok. Rồi tiếp theo là chiều cao, chiều cao của cái nắp. Rồi, mình sẽ đo ha. Rồi chiều cao của cái nắp. Rồi cái miệng cho tới cái đụng vô cái này ha, đụng vô trong cái vành này. Rồi mình có 10.98 ha, mình cho là 11. Ok, như vậy là mình có 11. Rồi mình chỉ cần 4 thông số đó thôi ha. Ok, bây giờ mình sẽ qua cái phần mềm Fusion. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình ghi lại 5 cái thông số vừa rồi ha. Vô .NET này đi. Rồi đầu tiên là cái bước ren ha, bước ren là 2.5 ly nè. Đó. Rồi tiếp theo, rồi chiều cao
nắp nè là 11 ly ha. Rồi đường kính ngoài cùng ha, là bao gồm cái thành cái độ dày của cái nắp vuông là nãy mình đo là 30 ly ha. Rồi tiếp theo là đường kính của cái ren ha, đường kính mà bao gồm cái ren luôn á, đường kính ren đi là phải là 27.6 ha. Rồi đường kính không ren ha là lại là 24.8 đó. Rồi ok. Rồi bây giờ mình sẽ trừ hao một chút, do mình in bằng cái máy in 3D thành ra cái sai số của nó là 0.15 ha. Do đó là ví dụ như là cái lỗ đi, cái lỗ mình có đường kính là nếu mà mình 10 ly đại khái như thế này. Bây giờ ở top ha, mình sẽ tạo một cái sketch đi. Rồi ví dụ ha, ví dụ mình tạo một cái vòng tròn. Rồi, ví dụ mình cho nó 10 đi, ví dụ là 10 ha. Finish nè, rồi mình extrude nó lên. Rồi ok. Rồi ở đây ha, mình có cái đường kính là 10 ly nè. Đó, ở đây mình thiết kế là đường kính 10 ly, cái cục này in ra đường kính 10 ly, nhưng mà nếu mà mình in bằng in 3D thì khi mình in ra thì cái đường kính thực tế này nó không phải 10 ly ha, nó sẽ bị nhỏ lại, nó bị co lại, nó sẽ bị mất đi 0.15 ha, chính xác là mất đi 0.15. Nói chung là tùy cái model của máy mình. Đối với cái máy của mình, cái setting của máy mình, cái profile của máy mình thì nó sẽ nhỏ đi 0.15 mm. Đó, nghĩa là khi mà mình in cái này ra thì thực tế cái đường kính nó chỉ còn là 785 thôi. Đó, như vậy là mình phải trừ hao cộng 0.15 cho những cái này. Rồi ok, bây giờ mình phải trừ hao. Đó, thì nó sẽ bị sai số theo cái trục XY thôi ha. Đó, còn cái trục Z là chiều cao thì nó sẽ không thay đổi, nó chỉ thay đổi theo trục XY thôi. Đó, thì bây giờ ở đây là cái bức ren, bức ren này nó là theo trục Z rồi, là nó không thay đổi. Cái chiều cao nắp 11 nó cũng không ảnh hưởng, giờ nó bị ảnh hưởng những cái này. Đó, như vậy cái này mình phải sửa lại là chiều hao thì nó phải là 3.15 đúng không? Thì ở đây mình cho nó 30.2 luôn ha. Rồi tại vì khi mình in ra mình sẽ dùng cái sợi nhựa là 0.2, thành ra mình sẽ cần chọn là 30.2 để nó chia hết cho 0.2 ha. Đó, rồi ở đây nãy mình lo cái đường kính ren này là 27.6. Rồi thì bây giờ cứ cho là 27.5 đi ha, thì mình cộng cho 0,15. Đó, rồi 27.6 cộng 0.15. Rồi mình cho nó là 27.8 nha, 7.8. Rồi ở đây là 24.8, 24.8 cộng 0.15, 24.95. Rồi mình cho nó là 25 luôn ha, 25. Đó, rồi cái này đường kính không có ren ha. Rồi ok, rồi giờ mình tiếp theo mình sẽ xóa máy này đi để làm lại ha. Rồi bây giờ mình sẽ tạo một cái sketch ở trên mặt top. Giờ mình sẽ vẽ một cái vòng tròn, có một cái đường kính là bằng cái đường kính có ren ha, là 27.8. Rồi mình sẽ create cái sketch trên mặt top ha, cái vòng tròn làm cái vẽ đại ra ha. Ok, rồi 27.8, 27.8. Rồi finish nó. Rồi bây giờ mình sẽ chút cái này lên ha. Có chiều cao là 11 ha, chút lên 11. Rồi chút nó lên 11. Đó, ok. Rồi bây giờ mình sẽ đục cái lỗ ha, sell nó, sell
Rồi đục nắp chai ha, đục cái nắp dưới đây và mình sẽ cho nó dày, dày ra phía bên ngoài outside ha, dày bao nhiêu. Thì giờ mình sẽ coi ha, cái đường kính ngoài cùng là 30.2. Đó, thì mình phải làm sao cho nó dày thành 30.2. Thì ở đây cái đường kính ren là 27.8, mình lấy 30.2 trừ 27.8 ha, 30.2 trừ 27.8 2.4 ha. Ok, 2.4 mình chia cho 2 là 1.2, 1.2. Rồi, đây đường kính 30.2 ha. Đó, 30.2 đúng rồi ha. Đó, coi như là mình đã có cái hình dạng cái nắp. Ok ha. Rồi, bây giờ mình sẽ làm cái mặt phẳng để làm cái tham chiếu cho cái bức ren của mình ha. Rồi bây giờ mình sẽ offset một cái bề mặt. Offset. Rồi, mình chọn mặt top ha. Top. Rồi, cho nó cao lên thoải mái đi, quan trọng. Rồi, cái này đi ha. Ok. Rồi, bây giờ mình sẽ làm cái phép chiếu. Mình tạm thời mình ấn body đi, mình bật cái sketch cũ lên lại. Rồi, mình tạo một cái sketch ở trên cái mặt phẳng mới này. Rồi, mình sẽ create một cái project ha. Chiếu này lên. Giờ mình chuyển nó qua thành một cái đường construction. Ok, rồi mình ấn cái sketch cũ đi. Rồi mình thấy cái vòng tròn này ha. Cái vòng tròn này là có cái giá trị là 27.8 là bằng cái đường kính ren ngoài. Bây giờ cái đường kính mà không có ren là 25. Bây giờ mình sẽ tạo cái đường tròn 25. Rồi, 25. Đó, ok. Vậy là mình có hai cái tham chiếu. Nghĩa là cái ren mình khi mà tạo xong thì nó sẽ không được lấn qua khỏi cái này ha. Thì nếu mà lấn qua này thì nó sẽ đụng vô trong cái chai. Đó, mình chỉ để này để tham chiếu thôi. Đó. Rồi mình sẽ lưu lại đi ha. Rồi lưu lại gì cáp đi. Rồi bây giờ mình sẽ bật cái body lên lại ha. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ create một cái sketch trên cái mặt này ha. Rồi mình create chọn cái mặt này, create cái sketch. Rồi mình sẽ tạo ra một cái coin ha. Rồi start đi, coin đây, tạo cái lò xo ha, có tầm ở đây. Giờ nó sẽ đụng vô trong này 27.8 ha. Đó. Rồi ok, mình chuyển qua hình tròn, mình chuyển qua center đi, định nó vậy, mình chuyển qua là new body ha. Rồi đầu tiên mình cho cái section này 1 thôi cho nó nhỏ lại, cái số vòng cho là 1 đi ha. Rồi quan trọng đầu chỗ này. Rồi nãy mình đã đo một cái bước ren là 2.5 đúng không, sẽ gõ 2.5 đây. Đó. Rồi 2.5 nha, 2.5 đó. Ok ha, mình ấn body này ha. Đó. Rồi tiếp theo mình sẽ đếm coi là nó có bao nhiêu vòng ha. Ở đây số vòng này, tại mình đang để số 1 thôi. Rồi mình đếm nó có bao nhiêu vòng ha. Ở đây mình sẽ thấy là có một đây, nó phải quay một đây ha, bắt đầu từ chỗ này, nó sẽ quay lại điểm này thì sẽ là một vòng ha. Bây giờ nó quay tiếp, vậy chỗ này là 2 vòng, chỗ này nó chưa được 2 vòng, mình định chọn là 2 vòng luôn ha. Tới đây đúng ra cái chỗ này nó tới chỗ này rồi mới là 2 vòng. Ở đây nó gần tới 2 vòng ha, nó 1/8, mình cho là 2 vòng luôn đi. Đó, như vậy là cái nắp này là nó có 2 vòng ren ha. Rồi ok, rồi mình đã xác định được là cái nắp chai của mình nó có 2 vòng ren. Thì ở đây mình sẽ sửa lại là số 2.
Và 2.5 này mình sẽ lấy mình sẽ nhân cho 2 ha, nhân cho số vòng vậy nè. Đó, cái bước đây nhân cho số vòng là 2.5 nhân 2 là 5, mình sửa lại chỗ này là 5. Rồi ok. Đây. Rồi. Rồi, tiếp theo là mình sẽ quan sát tới cái hình dáng của cái ren này. Đó. Thì cái ren này là cái ren tam giác ha, chứ không phải tròn. Là cái cộng này là cái cộng tam giác chứ không phải tròn ha. Đó. Thì mình sẽ sửa chỗ này lại là triangle ha, internal. Rồi, đó, mình sẽ thấy nó dạng tam giác nè. Ok ha, đó, đây là dạng tam giác. Đó. Rồi, mình sẽ bật body lên. Đóng body đi. Mình sẽ xem cái ở xem ở top ha. Rồi. Cái vòng tròn này là cái thành của nắp chai bên trong, cái thành trong. Đó. Thì giờ cái bức ren này nó đang nằm ở giữa hay chính giữa ha, on center nè. Mình sẽ chuyển cho nó là inside. Đó. Đúng ha, đây là cái thành nắp chai. Đó, đây là cái ren của mình sẽ nằm ở trong cái nắp ha. Rồi, tiếp theo mình sẽ cần xác định là cái chiều vặn ha, là thuận ngay ngược. Đó, thì mình tưởng tượng đây ha, này hơi trừu tượng, mình tưởng tượng. Đó, mình vẽ cái chai. Đó, nó cái chiều này nè, mình quay theo chiều cái đồng hồ là cái chiều này, cái đường này đi vô nè. Và cái ren này đúng nè, đúng là ren thuận nè. Ví dụ như mình thấy không đúng thì mình sẽ chỉnh lại cái rotation này. Đó, lúc này làm cái ren ngược nè ha. Rồi lại, rồi mình xác định đúng cái ren nè, chiều ren này ha. Rồi ok. Rồi tiếp theo mình sẽ xem cái section này nên là bao nhiêu. Mình chỉ có mặt top. Rồi như vậy là cái độ này nó không được lấn qua khỏi cái này. Ví dụ đây mình sửa là 1.6 đi thử nha. Đó, mình thấy nếu mà 1.6 thì nó lấn qua cái này rồi là không được, đúng không? Nhưng mà nó giảm lại 1.5. 1.5 vẫn còn lấn ha. Mình 1.4. Rồi, cũng vừa ấy. Nếu mà nói vậy thì nó sẽ hơi chật quá ha. Mình phải cần nó hở ra một chút, 1.3. Rồi, 1.3 là mình thấy đẹp rồi ha. Ok. Bấm ok. Rồi mình lưu lại cái đi. Rồi. Kiểm tra lại cái nữa là chính xác không nha. Rồi, ok. Rồi, tiếp theo là mình cần phải vát cái cạnh ha. Vát cạnh này đi. Mình sẽ chọn cái đó. Rồi mình bấm chữ M ha. Đó, mình chọn đúng cái tâm nha. Chọn đúng cái tâm. Ví dụ mình chọn đây sai tâm nè. Đó, đây sai tâm mình phải chọn đúng cái tâm ở giữa. Rồi. Rồi, mình sẽ kéo cái này vô. Đó. 60 đi ha. Rồi, ok. Rồi. Tiếp theo cho cái đầu còn lại ha. Cái đầu còn lại đây. Rồi, chọn nó M. 60 luôn. Ok. Rồi. Rồi, mình sẽ cần fillet cái góc nhọn cái này ha. Đó, góc này nó hơi nhọn. Mình sẽ chọn cái cạnh này. 0.2 thử ha. Rồi, 0.2 thấy ok đó. Rồi, ok. Rồi, bây giờ mình sẽ cần kiểm tra lại coi sau khi mình fillet thì nó có bị lệch gì không. Mình sẽ bật top lại ha. Rồi, khi mình fillet thì nó hơi bị rộng quá đúng không? Bây giờ mình cần phải chỉnh lại một chút. Edit. Rồi, mình nâng lên 1.4 đi. Ok. Rồi, thử 1.5 thử xem. Edit. 1.5. Rồi, 1.5 đẹp nè ha. Đó. Rồi, mình lấy giá trị 1.5 ha. Đó. Hoặc là 1.4. Nếu mình muốn nó không quá kích thì mình để 1.4 được ha. Ở đây mình để 1.5. Rồi, đấy là cái ren của mình. Rồi, tiếp theo mình lưu lại cái ha. Rồi, mình sẽ bật cái body lên. Rồi, bây giờ mình sẽ sử dụng công cụ của cắt để mình nhìn phía bên trong của nó. Section. Mình chọn mặt này. Clip. Ok. Rồi. Tiếp theo là mình cần phải di chuyển cái này đi lên trên đây ha. Di chuyển lên bao nhiêu
thì mình sẽ cần đo đo cái khoảng cách của cái ren tới cái đỉnh nắp này bao nhiêu đó. Bây giờ mình tắt cái này đi, mình coi cái bức ren của nó nằm chỗ nào để mình xoay qua cho dễ nhìn ha. Cái bát nè, cái bát dễ nhìn hơn nè, bấm phân tích này lên, mình sẽ chỉnh lại cái phân tích này ha, clip nó. Đây là cái bức ren trên cùng, đây là vị trí này ha. Nè. Đó, cái bức ren trên cùng chỗ này, mình ấn cái body lên, đó nghe thấy không? Cái bức ren nè, cái bức ren này nè, cao nhất chỗ này. Đó. Bây giờ mình sẽ bật lên lại. Rồi, mình sẽ cần mua này lên ha. Rồi, mình sẽ bấm M, mình chọn nó ha. Mình chọn body này, bấm M. Rồi, mình sẽ đẩy lên. Đó, cái khoảng cách này tới chỗ này là mình đo ha. Đó. Rồi, ở đây là mình thấy mình phải cần phải đo. Đó. Bao nhiêu đó thì mình thấy, thì để đo, ví dụ mình để mình đo thử ha. Rồi, nó 1.8. Ok, như vậy đầu tiên mình sẽ tạo cái bề mặt đi, bề mặt offset một cái bề mặt này, mình đi xuống 1.8, 1.8. ok. Rồi như vậy mình sẽ kéo này lên, đụng vô cái này là được ha. Rồi mình sẽ chọn nó, move. Rồi 9 ha. Tám chấm 4 ok. 8.3 đi. 8.3. Rồi. Ok. Rồi, mình ấn cái plan này luôn ha, ấn nó đi. Rồi mình lưu lại. Rồi, ấn luôn cái sketch này đi. Đó. Như vậy là mình cơ bản mình đã xong Rapcha rồi ha. Rồi, mình sẽ tiến hành mình transfer nó. Transfer. Transfer cái cạnh này, cái cạnh này ha. Một thử xem. Rồi, một ổn ha. Ok. Một có vẻ hơi lớn. Rồi, giảm xuống chút. 0.6 thôi. Rồi. Ok ha, mình sẽ thường lấy cái giá trị là bộ số của 0.2. Đó, để khi mình in 3D thì nó chuẩn ha. Giờ mình sẽ tiến hành mình fill LED cái này. Fill LED. Cái cạnh này. Và cái phía dưới này ha. 0.2 đi. 0.4 ok. Rồi, nhìn cũng ổn ha. Rồi ok. Rồi mình tắt cái chế độ section view này đi. Đó, như vậy là mình đã xong cái nắp. Đó, mình đã xong cái nắp rồi ha. Rồi, bây giờ mình sẽ làm cái lỗ trên này. Để mình sẽ làm cái dòi để mình đựng cái nước rửa chén mình đổ ra ha. Như vậy mình sẽ đục cái lỗ trên cái nắp này. Rồi mình chọn cái này, mình tạo một cái sketch. Rồi, bây giờ mình sẽ cho một cái lỗ 8 ly đi. Rồi, 8 ly. Rồi. Finish. Rồi mình sẽ tiến hành mình đục cái lỗ ha. Mình cắt. Chọn nó đi xuống. Mình sẽ chọn distance là on. Cắt. Ok. Rồi, mình đã có cái lỗ ở đây. Rồi. Bây giờ mình sẽ tạo một cái bề mặt ha, mình làm cái lỗ nhỏ hơn và sau đó mình sẽ tiến hành mình lóp nó. Rồi bây giờ ở đây mình sẽ tiến hành mình offset một cái plan lên, cái này mình nhắm chừng thôi ha. Rồi cái dòi cao cái này đi. Ok. Rồi mình sẽ chọn mặt này mình vẽ một cái sketch. Mình sẽ vẽ cái vòng tròn. Đây cái lỗ 4 ly đi.
4 ly ha, 4 ly. Rồi, nít. Rồi, bây giờ mình sẽ tiến hành mình lớp nó ha. Đợi này đi. Rồi, bây giờ mình sẽ tiến hành mình lớp nó. Lớp. Mình chọn cái vòng tròn này và cái vòng này. Đó, mình lập cái dòi lên nè ha. Cái dòi. Đó. Ok. Rồi. Cái dòi này nó dòi đặt ha. Bây giờ mình phải tiến hành mình xeo nó đi. Xeo hai lỗ trên và lỗ dưới. Rồi, mình cho cái thành dày 1 đi 2 đi ha, outside 2 hay là 1 nha, 1 đi. Rồi, ok. Đó. Rồi, bây giờ mình sẽ bật lại. Rồi, tắt cái sketch này luôn. Đó. Đó, mình để có cái nắp nha, có cái dòi, mình đựng xà bông. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành combine là nó thành một khối. Rồi, target thì mình chọn này đi. Tool thì mình sẽ chọn cái này và cái ren ha, cái ren. Rồi, keep tool không, đổi luôn cũng được. Ok, dọn lại một tool ha. Đó. Rồi, bây giờ mình sẽ tiến hành mình fillet cái này siêu cho đẹp ha. Rồi, để fillet cái này. Rồi, 1.4 thử ra. Ok. Và cái mặt này luôn đi ha. Rồi. Ok. Rồi. Đây là cái nắp mình ha. Mình chế độ session. Một lần nữa. Này, bác này. Đó. Kiểm tra có bị sai gì không. Rồi, ok ha. Đó. Tuyệt vời. Rồi. Bây giờ mình đề xuất ra để mình in ha. Export. Chọn FTL. Export. Ok. Rồi. Mình sẽ mở download. Sao? Mình mới ha, skip ha. Đấy. Đây. Rồi. Đây là cái nắp của mình ha. Rồi. Mình sẽ chọn 0.2. Đó thấy không? Thành ra hồi nãy là những cái con số đó của mình sẽ cố gắng mình sẽ để nó là bội số của cái 0.2 này. Đó. Rồi mình sẽ kiểm tra một vài thông số. Đây, ở đây nó có chức năng bù cho mình nè, nhưng mà mình không xài, mà mình thay đổi trực tiếp ở trong này luôn ha. Mình không thích sử dụng cái này, tại vì cái này nó có một cái nhược điểm là cái đường path nó phải là kín ha. Giả sử cái mẫu của mình nó có một cái kẽ hở nào đó thì nó sẽ không bù được, mà nó cũng chẳng báo mình biết, tới hồi in ra nó rất dễ bị sai ha. Chẳng thà khi mình thiết kế mình bù trừ sẵn đây luôn, trong đây luôn ha. Đó, thì mình thích như vậy hơn. Đó. Rồi. Ở đây mình in 2 word thôi ha. Cái này nhỏ nhỏ mình thấy 10 thôi, infill 10. Cho cái Gilroy này đi. Rồi, support. Bật support lên ha. Tại sao? Tại vì ở đây nó cần phải có đỡ cái này ha. Nếu không có support thì khi mà in tới chỗ này nó bị sụm. Support mình sẽ để organic đi. Rồi, trên bàn. Rồi, khoảng cách 0.2, ok. 2 layer, ok, 2.5. Rồi, ở đây mình cho 2.5 cho nó cứng ha, cái support nó cứng. Rồi, mình slide thử. Đó. Rồi, cái này mình sẽ in hết 22 phút ha. Tốn hết 4 gram nhựa. 22 phút. Đó. Phần support là hết 1.14 gram ha.
món đồ hết 2.91g, tổng cộng là 4g ha. Đây là cái súp bọt nè, đó, em xong mình sẽ gỡ ra ha. Đây là cái nắp, rồi đó, đây là cái nắp của mình ha. Rồi, ok, rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình in ha. Máy in. Rồi đây là cái thành quả sau khi mình đã in xong nè. Ok, đó, rất là cứng ha. Đó. Cái độ rơ cũng rất ít ha. Đó, dặn vô nè. Đó, cứng ngắt luôn ha. Ok, đó, mình sẽ bỏ xà bông vô để mình rửa tấm bay ha. Đó, bóp nó xịt ra đây. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi